Anh em thân mến, bạn có từng gặp tình huống này chưa? Có cơ hội đầu tư rất hứa hẹn, nhưng trong đầu lại vang lên hàng loạt câu hỏi. Lỡ mất tiền thì sao? Lỡ thua lỗ thì sao? Mình đâu còn trẻ nữa, lấy lại bằng gì? Và thế là bạn bỏ lỡ. Thực tế, hàng triệu người trên thế giới đang mắc kẹt trong tâm lý sợ mất tiền, và chính nó là rào cản lớn nhất ngăn họ bước đến sự tự do tài chính. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào vì sao tâm lý sợ mất tiền phổ biến đến vậy. Nó khiến bạn đánh mất những cơ hội thế nào? Những câu chuyện thực tế của người thành công vượt qua nỗi sợ này. Và cuối cùng, cách chuyển hóa nỗi sợ thành động lực để bạn không chỉ kiếm tiền mà còn giữ và nhân rộng tài sản. Nếu bạn đang muốn thoát khỏi vòng luẩn quẩn, có tiền nhưng không dám làm gì, hãy xem hết video này. Vì những gì tôi chia sẻ có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn về tiền bạc và sự giàu có. Bạn có biết, theo khảo sát của Harvard Business Review, hơn 65% người trưởng thành thừa nhận rằng họ mất cơ hội làm giàu chỉ vì sợ mất tiền. Và nghịch lý là chính nỗi sợ ấy khiến họ mất nhiều hơn bất kỳ khoản đầu tư nào. Một câu chuyện thực. Ông Howard Schultz, cựu CEO Starbucks, đã từng vay tiền để mua lại chuỗi quán cà phê nhỏ khi tất cả mọi người bảo rằng ngành này rủi ro, dễ lỗ. Nếu ông sợ mất tiền sẽ chẳng bao giờ có Starbucks toàn cầu. Nỗi sợ không giết bạn. Chính việc bạn để nỗi sợ kiểm soát hành động mới làm bạn nghèo mãi. 1. Tại sao chúng ta sợ mất tiền? Tiền không chỉ là phương tiện trao đổi, nó gắn liền với sự an toàn, danh dự, tương lai gia đình. Tâm lý học gọi đây là loss aversion, ám ảnh mất mát. Nghĩa là nỗi đau mất $100 luôn mạnh gấp đôi niềm vui khi kiếm được $100. Ví dụ, bạn có 10 triệu đồng. Nếu mất đi 2 triệu, bạn cảm thấy đau khổ hơn nhiều so với niềm vui nhận thêm 2 triệu. Chính sự méo mó này khiến nhiều người thà giữ tiền trong két, trong tài khoản, còn hơn là thử sức để nó sinh sôi. Hãy comment bên dưới. Bạn có từng để nỗi sợ mất tiền ngăn mình đầu tư hay bắt đầu một việc mới? 2. Nỗi sợ này khiến bạn mất gì? Mất cơ hội sinh lời. Lãi suất gửi ngân hàng chỉ 5-7% năm, trong khi đầu tư thông minh có thể mang lại 12-15%. Mất thời gian. Tiền bạn để im trong ví không sinh sôi, nhưng lạm phát ăn mòn giá trị. Mất tự do. Bạn mãi lo nghĩ lỡ thua lỗ mà không bao giờ trải nghiệm tự do tài chính. Câu chuyện Việt Nam. Một anh kỹ sư ngoài 40 có 1 tỷ tiết kiệm. Nhiều lần bạn bè rủ góp vốn mở quán cà phê, đầu tư đất nền thuê, nhưng anh từ chối vì sợ. 10 năm sau, số tiền ấy gần như mất giá vì lạm phát. Trong khi chỉ cần một khoản đầu tư nhỏ, giờ anh đã có tài sản gấp 2-3 lần. Nếu bạn thấy đây là thực tế quanh mình, hãy chia sẻ video này để nhiều người cùng tỉnh ngộ. 3 người thành công vượt qua nỗi sợ như thế nào? Warren Buffett từng nói, rủi ro đến từ việc bạn không biết mình đang làm gì. Ông không bao giờ lao vào đầu tư theo phong trào, mà học cách phân tích, kiểm soát rủi ro. Bài học, người giàu không phải không sợ mất tiền, họ chỉ chuyển nỗi sợ thành kế hoạch. Ví dụ, đầu tư nhỏ, học hỏi dần, luôn có quỹ dự phòng, đa dạng hóa để không mất tất cả khi một khoản đầu tư thất bại. 4. Làm sao chuyển hóa nỗi sợ? Nhìn tiền như công cụ, không phải thần thánh, tiền để phục vụ bạn, không phải bạn phục vụ tiền. Bắt đầu nhỏ để học. Thay vì sợ, hãy đầu tư số nhỏ bạn chấp nhận mất ít, bùa học nhanh. Kiểm soát bằng kiến thức. Nỗi sợ thường đến từ sự mù mờ. Càng hiểu về tài chính, rủi ro càng nhỏ, luôn có chiến lược thoát. Người thành công không chỉ nghĩ cách kiếm tiền mà còn biết khi nào dừng, khi nào rút vốn. Bạn thấy giải pháp nào phù hợp nhất với mình? Hãy comment để chúng ta cùng trao đổi. Kết luận, triết lý sống. Bạn thân mến, nỗi sợ mất tiền không phải kẻ thù, nó là lời nhắc nhở. Nhưng nếu bạn để nó chi phối, bạn sẽ không bao giờ giàu có. Hãy nhớ, người nghèo giữ tiền vì sợ mất. Người giàu để tiền làm việc vì họ hiểu rằng giữ khư khư mới chính là mất mát lớn nhất. Nếu bạn đồng ý, hãy để lại bình luận, tôi chọn để tiền làm việc cho tôi. Đừng quên like video, đăng ký kênh Suy Tư Duy và chia sẻ cho người thân, để nhiều người cùng thoát khỏi nỗi sợ vô hình này. Và tuần tới, chúng ta sẽ cùng bàn về một chủ đề cực kỳ thực tế, kiếm tiền và giữ tiền, khác biệt ai cũng mắc phải. Đây chính là bước tiếp theo sau khi bạn đã vượt qua nỗi sợ, vì kiếm tiền quan trọng, nhưng giữ tiền còn quan trọng gấp đôi. Nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ video giá trị này. Cuối cùng, hãy nhớ rằng thành công về tài chính không chỉ đến từ may mắn. Nó là kết quả của sự nỗ lực, học hỏi, dám hành động và vượt qua nỗi sợ. Hãy tập trung vào việc phát triển bản thân, trau dồi kiến thức, xây dựng các mối quan hệ
Và quan trọng nhất là không để nỗi sợ mất tiền ngăn cản bạn tiến về phía trước. Bạn đang trên hành trình xây dựng tài chính cá nhân, hướng tới sự giàu có. Đừng để nỗi sợ mất tiền níu chân bạn lại. Hãy dũng cảm, hãy hành động, hãy học hỏi từ mỗi lần thất bại, và rồi bạn sẽ thấy con đường tới thành công không hề xa vời như bạn nghĩ. Tiền bạc sẽ đến với những người biết kiểm soát nỗi sợ, biết tận dụng cơ hội và biết phát triển không ngừng. Hành trình giàu lên bắt đầu từ chính trong tâm trí, từ việc bạn vượt qua nỗi sợ mất tiền và dám bước ra khỏi vùng an toàn của mình. Chúc bạn thành công trên con đường chinh phục tài chính. Và hãy nhớ, giàu có không chỉ là có nhiều tiền, mà còn là có bản lĩnh, có tư duy và có sự tự do lựa chọn cho cuộc sống của mình. Dear brothers, have you ever encountered this situation? There is a very promising investment opportunity, but in your head a series of questions ring out. What if I lose money? What if I lose? I'm not young anymore. How can I get it back? And so you miss it. In fact, millions of people around the world are stuck in the fear of losing money, and it is the biggest barrier preventing them from reaching financial freedom. In today's video, we will delve into why is the fear of losing money mentality so common? How does it make you miss opportunities? Real stories of successful people who overcame this fear. And finally, how to transform fear into motivation so that you can not only make money but also keep and multiply your assets. If you want to escape the vicious cycle of having money but not daring to do anything, watch this video until the end. Because what I share can completely change the way you look at money and wealth. Did you know, according to a survey by Harvard Business Review, more than 65% of adults admit that they missed out on opportunities to get rich because of the fear of losing money. And the irony is, that fear caused them to lose more than any other investment. A true story. Mr. Howard Schultz, former CEO of Starbucks, once borrowed money to buy a small coffee chain when everyone said this industry is risky, easy to lose money. If he was afraid of losing money, there would never be a global Starbucks. Fear doesn't kill you. It's letting fear control your actions that keeps you poor. 1. Why are we afraid of losing money? Money is not just a medium of exchange. It is associated with security, honor, family future. Psychologists call this loss aversion. That is, the pain of losing $100 is always twice as strong as the joy of earning $100. For example, you have 10 million VND. If you lose 2 million, you feel much more miserable than the joy of receiving 2 million more. It is this distortion that makes many people prefer to keep money in a safe in an account rather than try to let it grow. Comment below. Have you ever let the fear of losing money stop you from investing or starting something new? 2. What does this fear make you lose? Loss of profit opportunities. Bank interest rates are only 5 to 7% per year, while smart investments can bring in 12 to 15%. Loss of time. Money you leave in your wallet does not grow, but inflation erodes its value. Loss of freedom. You are always worried about losing money and never experience financial freedom. Vietnamese story. An engineer in his 40s has 1 billion in savings. Many times his friends invited him to contribute capital to open a coffee shop and invest in land, but he refused because he was afraid. 10 years later, that amount of money has almost lost its value due to inflation. While with just a small investment, he now has assets 2 to 3 times larger. If you see this as the reality around you, please share this video so that many people can wake up. 3. How do successful people overcome fear? Warren Buffett once said, "Risk comes from not knowing what you are doing." He never rushed into investing to follow trends, but learned how to analyze and control risks. Lesson: rich people are not unafraid of losing money. They just turn fear into a plan. For example, invest small, learn gradually. Always have a reserve fund. Diversify so you don't lose everything when one investment fails. 4. How to transform fear? See money as a tool, not a god. Money serves you, not you serve money. Start small to learn. Instead of being afraid, invest a small amount that you can afford to lose. Losing less, learning faster. Control with knowledge. Fear often comes from ignorance. The more you understand about finance, the smaller the risk. Always have an exit strategy. Successful people not only think about how to make money, but also know when to stop and when to withdraw capital. Which solution do you find most suitable for you? Please comment so we can discuss.
5. Conclusion, life philosophy. Dear friend, the fear of losing money is not an enemy, it is a reminder. But if you let it dominate you, you will never be rich. Remember, poor people keep money because they are afraid of losing it. Rich people let money work for them because they understand that holding on to it is the biggest loss. If you agree, please leave a comment. I choose to let money work for me. Don't forget to like the video, subscribe to the Suy Tư Duy channel, and share it with your loved ones, so that many people can escape this invisible fear. And next week, we'll be talking about a very practical topic: making money and keeping money, the difference everyone makes. This is the next step after you've overcome your fear, because making money is important, but keeping money is even more important. Hit the notification bell so you don't miss this valuable video. Finally, remember that financial success is not a matter of luck. It is a result of hard work, learning, taking action, and overcoming fear. Focus on self-improvement, gaining knowledge, building relationships, and most importantly, don't let the fear of losing money stop you from moving forward. I wish you success on your financial journey. And remember, being rich is not just about having a lot of money, but also about having courage, thinking, and having the freedom to choose your own life. You.